Xin chào các bạn. Sáng sớm khi mặt trời đang lên, bên ngoài trời có những cơn gió mát đang thổi về từ hướng đông. Với người mê diều như chúng tôi, đây là điều kiện khá thích hợp để làm con diều mới thả chơi. Tôi đi ra ngoài sân tìm lấy số tre đã phơi khô từ những ngày trước đó. Ở đây chỉ còn những đoạn tre dài 150cm. Ta sẽ lấy 2 thanh rồi vót những đoạn này thành dạng hình vuông, với một thanh dày 0,7cm và thanh còn lại dày 0,5cm. Sau đó tôi sẽ xếp cho 2 thanh này được bằng đều với nhau rồi làm dấu ở chính giữa tâm. Từ tâm này ta đo sang hai bên 9cm và lấy thanh 0,7cm. Tôi cẩn thận vót từ dấu vừa có hướng ra bên ngoài sao cho tròn thật đều, nhỏ dần về phía cuối. Từ điểm bắt đầu vót 0,6cm và phía bên ngoài 0,2cm. Ta cũng sẽ vót tương tự như thế ở nửa bên còn lại. Với thanh 0,5cm, tôi sẽ vót từ dấu 0,4cm và ngoài phía ngọn khoảng gần 0,2cm. Như vậy, ta đã có được 2 khung cánh cho diều. Việc tiếp theo, tôi cần vót một thanh thẳng có bề dày 0,8cm và chiều dài 120cm. Thanh này sẽ được dùng để làm trục giữa cho diều. Ta cũng cần vót một thanh nữa có bề dày 0,4cm và chiều dài 74cm để làm đuôi diều. Đồng thời vót thêm 2 thanh dạng tròn có đường kính 0,2cm và chiều dài 150cm, rồi xếp cho 2 thanh này được bằng với nhau. Ta đo từ đầu ngoài vào 18cm, vẽ dấu lại ở 2 thanh và đo từ dấu vừa có được vào tiếp 74cm. Sau đó tôi dùng một vật tròn, ta cẩn thận nắn đều giúp tre được mềm ra, rồi ghép 2 dấu trên thanh vào nhau để nó tạo ra một vòng tròn rồi buộc cố định lại. Tuy nhiên vòng tròn này còn quá tròn, tôi cần buộc sợi dây ở giữa vòng rồi bóp vòng này lại để tạo ra một vòng khác với chiều ngắn 14cm, chiều dài hơn 31cm và làm tương tự như thế với thanh còn lại. Rồi mang 2 vòng này ta đặt chúng xuống hai bên dưới của thanh đuôi. Như thế ta đã tạm có hình dáng của một con diều đại trà. Điều cần làm tiếp theo là nối các thanh lại với nhau. Tôi đặt giữa tâm thanh ngang 0,7cm vào thanh thẳng này tại vị trí như bạn đang thấy, rồi dùng dây dù ta sẽ buộc thật chặt lại tại đó. Để biết điểm cần buộc tiếp theo, tôi đo từ thanh đã buộc trước đó xuống phía dưới 43cm và buộc giữa tâm của thanh 0,5cm vào dấu vừa tạo. Đồng thời ta đo tiếp từ thanh này xuống phía dưới 40cm và buộc giữa tâm thanh đuôi vào dấu. Tiếp theo tôi xếp 2 thanh ở một bên đầu cánh vào nhau rồi buộc cố định lại. Ta cũng sẽ làm tương tự như thế với đầu cánh ở bên và đo từ giữa cánh qua hai bên 20cm. Ta sẽ buộc sợi dây níu qua. Việc này giúp ta có thể điều chỉnh cho hai bên cánh được đều với nhau. Sau đó tôi lấy một sợi dây dài hơn hai bên đầu cánh một đoạn. Ta buộc một đầu vào ngoài cánh rồi đưa dây vào giữa bụng diều và luồn một vòng dây qua thanh thẳng. Tôi chỉ kéo dây vừa đủ căng để cánh được phẳng trên mặt đất như bạn đang thấy. Ta cũng sẽ đưa dây qua đầu cánh còn lại và buộc tương tự giống như cánh trước. Kế đến, lấy 2 vòng đã làm trước đó, tôi xếp chúng vào thanh đuôi sao cho đoạn ngắn dư ra được bằng với thanh ở giữa, rồi buộc cố định vào thanh đuôi với cả hai bên như bạn đang thấy ở đây. Đồng thời đo từ giữa thanh cánh dưới qua hai bên 32cm. Ta sẽ lấy đoạn dư ra còn lại của vòng buộc cố định tại dấu này để chúng tạo thành một đường cong với cả hai bên, rồi buộc sợi dây dàn qua níu hai bên cong vào thanh giữa. Việc này giúp phần bẹn diều sẽ được đều với nhau. Như vậy chúng ta đã hoàn thành được phần khung. Tuy nhiên, muốn trông chắc chắn và đẹp hơn, tôi đã chia đều các khoảng, buộc thêm dây ở xung quanh, rồi cẩn thận nhỏ keo ở tất cả các mối đã buộc và cắt bỏ các đoạn dư đi để có được một khung diều nhìn hoàn chỉnh và cứng cáp hơn. Tiếp theo, tôi chọn một chiếc áo mưa. Ta sẽ cắt ngang qua, bỏ phần dư ở trên đi, rồi cắt dọc phía bên hông ra và có được một mảnh trông như thế. Ta sẽ đặt khung diều lên trên mảnh này, rồi cẩn thận cắt phần dư xung quanh theo viền ngoài của khung diều. Sau đó, tôi dùng kim chỉ từ từ cẩn thận may áo mưa vào trong khung diều sao cho phần áo này được căng thật đều xung quanh và có được một con diều trông rất ngộ nghĩnh. Việc còn lại là nối dây cho diều. Tôi đo từ giữa thanh cánh trên qua hai bên 7cm và dùi thành lỗ thông qua ở hai điểm đã làm dấu. Ta sẽ buộc lại ở một đầu để dây này dài gấp 2,5 lần qua lỗ đã tạo, rồi mới buộc đầu kế tiếp. Đồng thời dùng sợi dây khác có chiều dài gấp 3 lần bụng diều. Tôi buộc thắt nút ở một đầu và xỏ qua giữa sợi dây trên rồi siết chặt tại đó. Với đầu dây còn lại, ta sẽ dùi lỗ ở điểm giao nhau bên thanh cánh dưới và buộc dây này vào đây. Cuối cùng, tôi buộc dây từ cuộn dù vào giữa dây này. Vậy là xong, chúng ta đã có thể mang diều ra đồng để đón gió. Nhưng trước khi thả, tôi cũng cần buộc một viên đá nhỏ vào giữa cánh phía trên đầu diều. Việc này sẽ giúp diều được cân đối và dễ dàng bay lên. Tuy nhiên, khi ở trên cao có gió mạnh,
Diều lại kéo dây rất căng, việc điều khiển diều lúc này đã trở nên thú vị hơn rất nhiều. Bạn thấy con diều có xu hướng chao đảo liên tục, trông nó khá năng động và tinh nghịch. Đôi khi diều chao thành vòng xuống phía trên đầu các ngọn tre rồi quay ngược trở lên, làm tôi cảm thấy rất phấn khích. Với một con diều ngộ nghĩnh như thế, tôi đã mải mê chơi với nó suốt cả ngày mà không biết chán. Còn bạn đã sẵn sàng để chinh phục một con diều đại trà đầy cá tính và thú vị này chưa?